Bây giờ là thầy nói tiếp cái phần vấn đáp. Cái câu hỏi là học pháp này chủ yếu là để nên có Cực Lạc, vậy mình có thể dùng pháp này để đi cõi khác không? Ví dụ cõi của ngài Liên Sen đây, cõi Phật Thiện Sư. We practice this Devachan mainly is to go to Devachan. Can we use this practice to go to other realms, like to go to Rinpoche's Pure Land, or to Medicine Buddha Pure Land? And if yes, then how can we do that? And or Guru Rinpoche Pure Land. Going to Devachan is easier than going to other Pure Lands. But still, of course, we have to apply for these four major causes. So there are other conditions, causing conditions to reborn in other Pure Land. Like similar to this one, if you wish to go to the Pure Land of Medicine Buddha, then we think of the Medicine Buddha and recite his names and mantras, and do other accumulate other activities, and to say aspirations to accomplish that goal. So, and also copper-colored palace, Guru Rinpoche's Pure Land, is said or required more conditions, practices, because it's more like it requires more to practice Vajrayana stuff. So yeah, the conditions or the effect, let's say the causes are a little different. Thì thấy là pháp tu để vãng sinh tịnh độ Cực Lạc, để có thể đến được tịnh độ Cực Lạc thì nó dễ dàng hơn là để đến những cái tịnh độ khác. Nhưng mà chủ yếu đó là dù có muốn đến tịnh độ nào, vãng sinh tịnh độ nào nữa, vẫn cần đủ 4 cái duyên giống như nhau, nhưng mà cái cấp độ nó có thể khác nhau. Chẳng hạn như bây giờ nói đến tịnh độ của Phật Thiện Sư thì cũng phải hội đủ 4 nhân duyên, mà cái nguyên tắc cũng giống vậy, tức là mình thường xuyên tụng chú, tu tập pháp Thiện Sư, quán tưởng khỏi tịnh độ của Phật Thiện Sư, rồi phải phát nguyện đến tịnh độ của Phật Thiện Sư, thì cái nguyên tắc cũng giống như vậy. Còn riêng về cái thí dụ như tịnh độ mình hay gọi là núi Bồ Đồng, tức là đồng sắc kết tường sơn của ngài Liên Sen, thì chủ yếu là cho những người tu mật thừa, thì cái điều kiện tu tập như nó phải khó khăn hơn những cái đến những cái tịnh độ khác, và những cái điều kiện đó thì nó phải hội đủ những nhân duyên thù thắng hơn. Đại khái là cái nguyên tắc giống nhau, nhưng mà cái cấp độ với lại cái khó nó khác nhau. Thì đây hỏi câu kế tiếp đó, là khi tu tập cái pháp Phô Hoa hay là pháp vãng sinh tịnh độ Cực Lạc thì có những cái dấu hiệu nào, dấu hiệu tốt nào để cho biết là mình tu đã có kết quả, hoặc cái dấu hiệu nào cho biết là mình tu ngắn quãng hay là có vấn đề hay là không thành công. Rinpoche, when we practice Phô Hoa or Devachan, are there any kind of good signs, auspicious signs that to indicate that we think that we're making good progress or successful, or any bad sign that tell us that something wrong?
It is mentioned the science for Poa practice in its text. And Devachan, not specifically mentioned, but of course we can see our minds if it is more tame, more renounced, right? And more, less attachment and more faith. Then, that is a very good sign. And bad sign will be being more lazy, get tired easily. These kind of things are bad signs. And yesterday I mentioned a few times, and the prayer also mentioned a few times that it is very important to cut your attachment, desire for this world, and you have to be mentally prepared very well to leave everything behind without any attachment to go to Devachan. So if you are approaching that kind of position, then it is a very good sign. If you still worrying a lot and having a lot of fear to leave this world, then that is, I think, a bad sign. Thì nói về những dấu hiệu thì trong pháp Poa cũng có nói, còn pháp tu Cực Lạc thì những cái bài nguyện này không có nhắc đến, nhưng mà đại khái đó là chúng ta có thể tự biết được. Ví dụ chúng ta quán xét tâm mình, nếu mà tâm mình có thể gặp chuyện gì xả bỏ một cách nhẹ nhàng, bớt chấp, bớt cố chấp, và khi tu thấy cái niềm tin nó càng kiên cố, nó càng tăng trưởng, thì đó là những dấu hiệu xấu, dấu hiệu tốt. Còn những dấu hiệu xấu đó là khi tu lại càng thêm là càng lười, tu nghĩa là dễ thấy mỏi mệt, dễ chán, thì như vậy là những dấu hiệu có thể nói là xấu. Còn như hôm qua thầy cũng đã có nói mà nói nhiều lần, là quan trọng là khi tu cái pháp này là phải tập sao cho nó bớt tham chấp chuyện đời, và khi tâm mình chuẩn bị khi ra đi không có tham luyến bám chấp v.v. Thì nếu gặp được những cái dấu hiệu giống như thầy nói hồi nãy là tốt. Còn nếu mà còn sợ cái chết rồi thì phải sợ phải bỏ lại cái này kia, còn chấp cái này chấp nọ, thì đó là cái dấu hiệu xấu. In the Devachan prayer religion, the offering branch, in here it said we can offer like a lot of things not belonging to us. So is it kind of deceptive, like taking something not belonging to us? And also the second question is that when we offer our body, our life, does it mean that it does not belong to us anymore? Cái câu hỏi là bây giờ mình cái phần cúng dường nữa, mình cúng dường cả những cái món gì không phải thuộc của mình cúng dường luôn, thì có phải là nó hơi dối gạt hay không? Tức là hay mắc cái tội vọng ngữ mình không phải của mình rồi mình lấy mình cúng dường. Điều thứ hai đó là bây giờ mình cúng dường thân mạng mình, thì có phải là mình cho mất tiêu và không còn là của mình nữa hay không? Right, it's not yours anymore. Now what to do?
we are offering or imaging or thinking or visualizing these different things to offer. And also we also offer the universe. So the universe is actually, it doesn't belong to anyone. So I think it's okay. Somehow also it belongs to us. So that is also okay. But at least for this world, for example, of course it doesn't belong to any of us, but we still have a lot of attachment to this world. So somehow we think this is our world, this is mine, my place, my world, my country. Do you see that somehow? Somehow we have some attachment to this and sort of being the owner. Because of that, there is some authority to do that. And when you offer your body and speech, mind, then you should think that I have offered my everything to the Buddha. It belongs to the Buddha. And so I have to follow the Buddha, whatever the instructions given by the Buddha I will follow, because I am no longer me, mine, but his. We have to think of this way. But that doesn't mean this doesn't belong to me and you can use or she can use. It's not like that. But it is given to the Buddha. That's how we also cut or reduce our attachment to it, also to this body. Thì nói giờ cúng dường là không thuộc cúng dường cái thân mạng không thuộc về mình nữa thì giờ sao đây? Nhưng mà thầy nói là như này, thì cúng dường đó thì có những cái cúng dường thật, những cái phẩm vật thật, cúng dường mà do quán tưởng ra thì có những cái khía cạnh khác nhau. Bây giờ nói thí dụ cúng dường cả cái thế giới như thế này, thì bây giờ mình cũng nói về cái thế giới này hay cái vũ trụ, nó có nhiều cái cách nhìn. Cái thứ nhất đó, cái vũ trụ hay cái thế giới đâu có thuộc về ai đâu. Thì như vậy cúng dường, nếu mà nhìn như vậy cúng dường cũng được. Nhưng mà nói cách khác đó, mình hay nói ví dụ đây là nước tôi, quốc gia tôi, thế giới này của tôi, cái gì tôi trong đó, thì cái tâm mình nó đã có cái ý niệm sở hữu rồi. Khi có ý niệm sở hữu làm chủ nó thì tức là nó cũng có một phần mà mình cho là của mình. Thì như vậy mình cũng có tí thẩm quyền trong đó để cúng dường, bỏ những cái mà mình cho là của mình đi. Còn cái mà nói cúng dường thân mạng thì trong đó nói 3 phần thân khẩu ý. Thì khi mà cúng dường thân khẩu ý tức là thân mạng của mình, thì mình nên tâm tưởng là mình hoàn toàn cúng dường cho chư Phật, thuộc về chư Phật. Thì khi như vậy đó, nó có cái tác dụng hay là gì? Thì lúc đó mình, cái thân này thuộc về chư Phật thì mình phải theo Phật, học Phật để làm theo những gì Phật dạy, Phật nói. Còn bây giờ nếu mình nói cúng dường nhưng mà còn thuộc về mình không phải Phật đó, thì mình sẽ làm những cái gì mà theo ý mình chứ không tu theo Phật. Thì như vậy khi cúng dường cho Phật rồi đó thì với cái tác dụng đó nó sẽ xả bỏ những cái bám chấp về cái thân này. Bodhisattvas often think that their exist is for sentient beings. So their reason to be here is for sentient beings. So therefore they think that themselves like belonging to sentient beings. So they want to do always things for beings and serve the beings. They do not think, oh, this is me and I am everything and I am
the one who is more important. Everything belongs to me. They don't think this way. Myself also, I'm offered to the beings to serve them at sentient beings serve. So this is how you see how they reduce their actually the way they see their. Usually we say, of course, we do not want to think, oh, I belong to this and that. But bodhisattvas, they often, it is says in many texts, it says, oh, I am, how do you say? I belong to the sentiments anyway. Something like that. Thì lấy ví dụ là các vị Bồ Tát đó, thì các vị suy nghĩ thì các vị vì chúng sinh, thành ra lý do mà các ngài mà có mặt ở đây, có mặt ở cái cõi này đó là vì phục vụ chúng sinh, hay là phục vụ, hay là vì lợi ích của chúng sinh. Thì các ngài không có nghĩ là cái gì của riêng có ngài đâu, mà giống như là các ngài đã cống hiến cho chúng sinh rồi, thuộc về chúng sinh, thành ra mới phục vụ chúng sinh, hay là phụng sự chúng sinh, làm lợi cho chúng sinh tối đa. Còn nó khác cái nghĩ của chúng ta không muốn nghĩ và không thích nghĩ như vậy, thì chúng ta vẫn còn muốn nghĩ là cái này là tôi, cái này thuộc của tôi làm cái này, tôi làm cái nọ. Thì như vậy đó, cái tâm sở hữu, cái tâm bám chấp cái ngã mình nó vẫn còn, thành ra mình không có làm để chúng sinh rộng lớn như Bồ Tát. Còn cái ngài Bồ Tát không có nghĩ cái gì thuộc riêng tư của mình nữa, không có kỷ niệm sở hữu riêng cho mình nữa, thành ra các ngài có thể có cái tâm rộng lớn phục vụ chúng sinh, hay là làm để chúng sinh một cách như là rộng rãi hơn. Cái câu này là trong thiền có cái câu mà nói về Di Đà tự tánh đó. Thì khi mà tâm thanh tịnh thì tánh Di Đà hiện ra để tâm mình nữa, thì không phải đi đâu xa, tức là nó không phải đi đến cõi Cực Lạc nữa. Thì như thế có khác gì pháp tu hay không? Như vậy cõi Cực Lạc nếu mà ở mãi phương xa mà mình phải đến đó thì có phải là vẫn còn trong cái tâm dĩ nguyên hay không? Rinpoche, in Zen, there's a saying about the true nature of Buddha Amitabha, and when our mind is pure, then the true nature of Amitabha manifests. So if so, or if like that, then we don't have to go anywhere like Devachan. Is that right? And this practice, Pure Land practice, we still have to pray or to go to Devachan. So is it we still in dualistic mind? If we have to go from here to there? Maybe. But having that kind of realization is not very easy, and most people are not there yet, of course. So this kind of practice is more practical, more suitable for most people. So it is okay to think this way. Devachan is over there, I am here, I'm doing this and that to go there. That is okay, perfectly fine. Hỏi là còn nhị nguyên hay không, thầy nói đúng, nhưng mà mình phải hiểu là nếu mình thực sự mà giác ngộ cái tự tánh hay chân tánh đó, thì đúng mình thoát khỏi nhị nguyên không phải đi đâu hết. Nhưng mà thực tế là gì? Hầu hết mọi người chưa giác ngộ thì cái tâm vẫn còn nhị nguyên. Thì cái pháp tu tịnh độ này mà còn thấy là phải để đi từ chỗ này đến chỗ nọ, nguyện vọng xin Cực Lạc, thì nó rất là thực tế và lợi ích cho nhiều người. Cái câu này là
hỏi rất nhiều năm nhiều lần. Tức là mình nhận nhiều pháp quá, nhiều lễ quan hệ quá thì làm sao mà tu hết tất cả các pháp đó, tu hay là tu thứ tự như thế nào, hay chỉ tập trung vào một pháp mà thôi. Rinpoche, I have received a lot of empowerments, a lot of practices, and how can I practice it? All of them in order, in sequence, or just concentrate on one practice. So, what do you want me to say? If you were asked to do this and that specifically when you received empowerments or teachings, then you must do so. Otherwise, I think we keep one practice at least that is good for Sutrayana and Tantrayana both, and then do that sincerely and faithfully, correctly, continually. So I think that is pretty good enough. The problem is a lot of people do nothing after receiving many teachings. They even do not know what kind of teachings or what kind of deities and what kind of who the teacher was. This is an ignorant way of doing, which is not so good. But with understanding, with faith, I think it is okay. But then again, if you do not consider of doing any practices after all of these teachings received, this is not so good. But at least doing one thing. Very often people convince people to do one thing. That's like at the least. And then, for example, the Dalai Lama often says he practices for 8 different saranas every day. I myself like 5 or 6 every day. But I think for most people it's difficult. Very difficult to do that many practices because you have to work, you have to take care of many things, and also you have to think of your family, your finances, and how to go to Devajan also. So you have more duties than I do. Other people do. So yeah, keep one practice that is good for both Sutrayana and Vajrayana every day. That is very good. Thì thầy hỏi là giờ muốn thầy trả lời sao đây? Thì nói là bây giờ thực sự nếu khi mình nhận một cái pháp nào đó mà vị thầy đó yêu cầu rõ ràng đặt điều kiện, nếu mà nhận pháp này về phải tu tập vậy bao nhiêu số thì nếu mà mình coi là giới nguyện nhận pháp là thì phải làm theo những cái gì mình hứa nguyện. Còn nói về thực tế đó, đối với cả hiền lẫn mật đó, thì mình có học về pháp gì nữa, mình về tu một pháp thôi mà với cái tâm thành tín tinh tấn thường xuyên vân vân thì nó là tốt lắm rồi. Còn có thể nói hầu hết mọi người nhận pháp về chẳng tu gì hết, và có đến cái độ mà chẳng nhớ cái tên bộ pháp là gì, chẳng nhớ cái tên ông thầy thì bây giờ nói tu cái gì, thì bây giờ nói là về mà có tu tập đó, cái người nào có tâm tu tập là tốt lắm rồi. Thì như vậy đó. Còn nếu không á, bây giờ mình tu mà mình hay là mình nhận nhiều pháp quá rồi mình chẳng nhớ, chẳng có tập gì thì như vậy nhận làm gì? Thầy nói là có tập một pháp
là tốt là người. Còn đó là đối với đa số. Còn có những vị khác thì khác, chẳng hạn như Đức Đạt Lai Ma nói mỗi ngày ngài tập như là khoảng 8 bộ pháp. Còn bản thân thầy cũng tập một ngày 5-6 bộ pháp mỗi ngày. Nhưng mà hầu hết đối với mọi người đó thì khó có thể khuyên như vậy được, tại vì rất khó với mọi người, bởi vì mọi người có khuyên cũng không làm được, vì ai cũng phải nghĩ đến chuyện gia đình, nghĩ đến công việc làm, rồi bây giờ phải tính kế hoạch để vãng sinh tịnh độ cái thực lạc thì rất là khó. Thì thầy nói thực tế với mọi người là tập trung vào một pháp, đối với hiền mật đều tốt, đó là tốt lắm rồi. Tibetan Buddhist, we do this way. As a Tibetan Buddhist, probably one of those Nyingmapa or Galupa, Kajuba, Sajaba or whatever, then this is kind of more like real practitioners, more like serious practitioners. We have to finish 3 things. One is to be done the recitation of the Guru and Yudam, Dakini 3, those 3 roots. So we have to finish of these 3 practices of 3 roots. This is very necessary, and this is like, you must done, something like that. So therefore a lot of real Dharma people from these different schools of Tibetan Buddhism, I believe, have done this. Not everyone, but a lot of people, a lot of monks and lamas. And ordinary people also try to do that. Because if you are able to do that, you finish practicing the three things, these 3 practices, then you are pretty good doing anything, something like that. Because all of these practices, all of these deities belong to either Guru or Yudam or Dakini, something like that. So that covers a lot. So in our lineage, I often tell people to practice Guru Yoga, because Guru is the main thing. And then also, when there's no Guru, there's no Buddhas. That's what we often say. So all of these Buddhas, Bodhisattvas actually manifest by the Guru. That's how we understand. So because you are not able to do this many practices and this many homework or something, but at least as a Buddhist, especially Vajrayana practitioner, we should do something to make oneself Vajrayana practitioner, to have this name, right, title. So I think Guru Yoga is very good. There's actually not specifically reciting the mantra for Guru, the Yidam and the Dakini, but we visualizing Guru and the Yidam and Dakini and protectors in the Guru Yoga visualization practice. So it is very good. In fact, it is very practical, and it contains a lot of things. So if you are practicing Guru Yoga, for example, every day, then I think you have authority to receive teachings or empowerments, generally as many as you want, but specifically in this lineage. So that is maybe a good piece of information for you.
thì thầy muốn khuyên như thế này, tức là nói về Phật giáo Tây Tạng đó, là bất cứ dòng pháp nào, dòng mũ đỏ, mũ vàng, mũ đen, dòng Sakya vân vân, thì cái người Phật tử Tây Tạng khi mà gọi là người tu chân chính và nghiêm chỉnh đó, thì họ đều tâm niệm là phải hoàn tất cái pháp tu tam căn, tức là tu bổn sư, bổn tôn và Dakini, và họ thấy đây là cái điều rất cần thiết, cái điều là phải làm, phải hoàn tất cho xong, chứ không có lộn xộn nhé. Thì như vậy cái người tu chân chính ở bên Tây Tạng đó, hầu hết mọi người đều hoàn tất cái pháp tu tam căn theo cái yêu cầu. Còn những người khác đó, thì có thể chưa hoàn tất nhưng mà họ vẫn tâm niệm cố gắng là phải hoàn tất cho mình được. Thì đó là cái nhìn của người Tây Tạng. Còn chúng ta đó, bây giờ nếu mà chúng ta làm được hết như vậy đó thì cái pháp tu tam căn thì tốt. Nhưng mà chúng ta đó, nếu mà có tu một trong mấy pháp đó thì cũng là ít nhất là một trong tam căn. Thì cái pháp mà ở đây mà thầy khuyên mọi người là nên tu tập là gì? Là ít nhất trong tam căn đó, là nếu mà không tu được thì giữ cái pháp bổn sư vô già tu hàng ngày. Bởi vì tu pháp bổn sư vô già nó cũng là một trong tam căn, và đồng thời trong cái pháp quán bổn sư vô già có quán tượng bổn tôn trong đó, có quán tượng Dakini trong đó, có quán tượng hộ pháp trong đó. Thì như vậy và nguồn gốc tất cả các pháp đều là từ bổn sư mà ra, bổn tôn đây là hộ pháp Dakini đều từ bổn sư mà ra. Thì nếu vậy chúng ta dầu là chúng ta không có điều kiện nhiều, không có thời giờ nhiều để tu tập hết đầy đủ, thì nếu chúng ta giữ được pháp bổn sư già để nó tổng nhiếp tất cả các pháp khác, thì như vậy là cũng có thể gọi mình là hành giả mật thừa, ít nhất là cũng xứng danh với cái danh hiệu là hành giả mật thừa. Chứ còn không mà không tu được cái đó thì gọi mình là hành giả mật thừa thì hơi là lạm dụng danh nghĩa. Thì nói tóm lại là pháp bổn sư già thì tu tập được như vậy là có giữ đầy đủ hết. Và nếu thầy nói là nếu mà ai mà tu pháp bổn sư già hàng ngày đầy đủ thì có nhận bao nhiêu quán ảnh cũng có vấn đề. Thì như vậy đó là nếu ai có tu pháp bổn sư già thì thầy thấy là như vậy đó, thầy khuyên là người mà nhận mình là hành giả mật thừa ít nhất cũng giữ cái pháp bổn sư già cho đầy đủ. Có hai cái câu hỏi. Nếu bây giờ có người hoặc bạn bè xung quanh đố kỵ mình và dùng những lời cay độc mỉa mai để hỏi mình, thì cái thái độ và cái cách trả lời như thế nào để vẫn giữ cái tinh thần mà thân thuộc và theo đúng theo đạo. If my friend or someone else out of jealousy, if use some kind of harsh word to attack me, how do I answer? How should my attitude be in order to keep the good relationship and be like a Buddhist? Be kind. So yeah, that's why we need to practice patience, and that's why we need this kind of people who criticize us and who bring troubles to us to see whether we are doing okay or not according to Dharma. But anyway, of course, it is very important to to not argue back. Yeah, because the nature of Dharma is peace, and you or we wanted to be peaceful at any time, under any circumstances. If you lose
that part, then you are no longer actually Dharma person. A Dharma person means always mindful, peaceful, kind, compassionate, gentle. These are very important qualities and required all the time for us to keep these qualities. So answer nicely. If you need to explain, if you don't need to, do not be mad at anyone. Yeah, something like that. Thầy nói là chính yếu là mình luôn giữ cái tâm mình nó tốt lành, bởi vì và muốn tốt lành thì thông thường chúng ta phải tu tập cái hành nhẫn nhục, và khi mà nói mình tu hành nhẫn nhục đó, mình phải cần có những người chỉ trích mình, cần có những người công kích mình, thì lúc đó mình mới biết là công lực của mình tới cỡ nào, hay là mình tu có thực sự nhẫn nhục hay không, hay đúng pháp hay không. Và cái quan trọng là đừng có cãi cọ trả đũa, mà cái mục đích của người tu Phật pháp là gì? Để tâm mình nó được an lạc trong bất cứ hoàn cảnh nào. Thì như vậy nên nếu mình đánh mất cái sự an lạc của mình đó, thì tức là mình không còn là cái người tu Phật pháp nữa. Nhưng mà có những trường hợp ví dụ như mình nghĩ mình cần phải giải thích, cần phải trả lời, thì mình nghĩ giữ cái tâm như là tức là tốt lành, cái tâm từ bi, nói những lời nhẹ nhàng, tử tế, lịch sự, du dĩnh, tỉnh táo, vân vân, trí tuệ, và đại khái như vậy, và giữ được chánh niệm. Thì như vậy đó, khi cần trả lời đó thì trả lời bình tĩnh, và nếu cần giải thích thì đừng có như là tranh cãi, sân hận, rồi là thù hằn, vân vân, là như vậy. There's a part that is confusion. Is sometimes it's difficult to know who's being jealous. Sometimes we think, oh, he's or she is jealous with me, but they think, oh, him or that person is jealous at them. So it's something like that. So we also want to aware of oneself to make sure not jealous person. I think that is very important. Mà thầy nói vì cái sự vô minh đó thực sự rất là khó nói ai đố kỵ. Có khi mình nghĩ cái người đó bị đố kỵ với mình, nhưng mà có khi mình xét kỹ lại thì mình thấy chính mình là cái người cũng có đố kỵ trong đó, và đôi khi cái nguồn gốc của vấn đề là cái tâm mình cũng có đố kỵ. Nên cái quan trọng là xét kỹ như thế nào. Cái câu thứ hai là tại sao có người bị ma nhập, tại sao ma có thể nhập tâm mình được, làm sao để tránh né bị nhập, điều kiện nào thì ma sẽ nhập được xác người, làm sao người bị nhập có thể thoát ra khỏi được, và nếu có người quen bị như vậy thì làm sao. Con ma đang cười. Why some people be possessed by some demon or some spirit? How can they do that? And how can we avoid being possessed by spirit, by ghost? In what condition they can enter our body? And how can the one who is possessed by a demon or spirit or ghost, to chase them out, you know? And how if our relative or friend be possessed by a demon or ghost, how can we help them? I
I think it is Vietnamese stuff. I don't see this in Tibet really. Almost. I have never seen, and I have never heard like this in Tibet. But there are a lot of those in Vietnamese community. So maybe it's your thing. But maybe it's the way how we understand. We probably have some similar problems or situation, but we don't call it what you called. But we think it is possible to enter in one's body another being. Yeah, that is probably possible, but it's not that many. It's very rare. But usually we say these demon kings, right? Like Jarbo, right? Yeah, demon kings. They usually enter people's bodies, people's minds, and distract people a lot. It makes change the mind, the way of thinking, a totally different person, or sometimes they go crazy. In Tibet, we only see some crazy people. Crazy people is really crazy. But the causes probably some beings enter the body. But most times, the best way, best remedy to kick it out. The being aware is probably practicing wrathful idams. And we often practice Guru Rinpoche, wrathful form of Guru Rinpoche. And Lama Sang used to be very famous to solve this kind of problem, and a lot of people came to him to get help. And Lama Sang helped a lot of people by practicing Guru Rinpoche and Guru Rinpoche, Guru Chakpo, sometimes wrathful Vajrapani. All of these wrathful deities, practice of these wrathful deities are good, but especially Guru Rinpoche practice is very useful. And then here I think it's a little different situation. So the only way is the Western way to help them. I think that is better, because most people who have this kind of problem, they do not really believe in Dharma, and cause in fact too much. If they believe, or they believe that afterwards, not before, so it's not enough sort of faith to receive benefit from doing the spiritual things. So I think still the Western, how they handle this kind of thing, that is probably better. Other than that, I don't have very good solution an answer to that question. Thì nói cái vấn đề này chắc người Việt bị nhiều, tại vì
bên Tây Tạng thì ít có những trường hợp này, ít nghe, mà đi đâu đến cộng đồng Việt Nam đều nghe hỏi những cái câu như này. Thì thực sự Tây Tạng cũng có những vấn đề đó, nhưng mà Tây Tạng nhìn vấn đề cái khác mà không có gọi nó là như vậy. Mà thực sự cũng có những con ma, những vong nó có thể vô trong người được, hay là nó có thể khống chế mình được, nhưng mà những trường hợp đó tương đối cũng hiếm. Nhưng mà có những loại mà vô hình, ví dụ như ma vương, quỷ vương, họ có thể có khả năng vô trong thân mình được, vô trong tâm mình và khống chế cái hành động, tư tưởng, suy nghĩ mình được, chứ không phải là không có. Nhưng mà Tây Tạng đó cũng có những người như vậy, và khống chế hành động có thể làm cho người ta bị điên, và Tây Tạng có những người cũng bị điên. Nhưng mà lý do chính là cũng có thể bị vong nhập, ma nhập, vân vân. Thì cái cách tốt nhất mà để có thể coi như là trục ma hay đuổi đi đó thì tu tập những cái bộ tôn phẫn nộ. Ví dụ như bộ sư Liên Hoa Sen Thần tướng phẫn nộ, gọi là Guru Trapo, với cái dạng mà cầm một bộ cạp. Còn có thể tập bộ Kim Cang Thủ Thần tướng phẫn nộ. Thì Lama Sang ngày xưa là người nổi tiếng mà giải quyết những cái vấn đề này, nên là nhiều nạn nhân thì tìm đến Lama Sang, thì Lama Sang chỉ cho tập cái đó thì có thể đuổi đi được hay trục ma được. Thì chi tiếu đó là những bộ thân tướng phẫn nộ. Thì ở đây đó, trường hợp ở xứ Tây Phương này khác, bởi vì cái người Tây Phương nó khó có thể dùng những cái cách thức của người Tây Tạng được, bởi vì họ thứ nhất là họ không có niềm tin đến Phật pháp, và họ cũng không có tin nhân quả gì nhiều. Mà không những không tin thì khi mà không tin thì những cái điều kiện để giúp cho họ cũng khó. Và người Tây Phương đó đôi khi họ còn nghĩ là họ có những cách giải quyết nó còn hay hơn người Tây Tạng nữa, thì làm sao mà giúp cho họ những chuyện đó được. Thì thầy nói đối với người Tây Phương mà không có niềm tin thì thầy cũng biết trả lời sao. Còn trường hợp con ma nó hay cười thì cũng dễ giải quyết. But Guru Rinpoche advised people to pray to him, to practice Guru Rinpoche, especially at this kind of time. When people have a lot of externally, internally obstacles, especially with Dharma practices, Dharma activities, then to think of Guru Rinpoche, to practice Guru Rinpoche, to pray to Guru Rinpoche, so that he also will support you. That's what he said. So, and also he said in the future, like now this time, people have all kinds of sickness, disease, all kinds of heart disease. Some of the disease that we do not think, we may not think it's a heart disease, but it is probably because it affects how you think. It affects the function of the mind. Because we believe that the mind, there's always something to do with the heart. And so when your mind is not in a function, in a correct position, then probably it affects your heart as well. So Guru Rinpoche says in the future, in this bad times, difficult times, people will have a lot of worries and obstacles and confusions, anger, jealousy, all of this. This will bring a lot of, this will cause a lot of pain and this sickness. So pray to Guru Rinpoche to go everything smooth, to go on the path peacefully. So therefore, some people when they get sick and they go to try to see many doctors and many hospitals in Tibet and China,
and nothing changed, not much improvement. So sometimes they just come back to monasteries and lamas, and I also see many of these kind of people, and I ask or request them to do practices of Guru Rinpoche, and it oftentimes, or I have seen at least many of them received or get benefit from this kind of method. So yeah, I believe that practicing Guru Rinpoche, pray to Guru Rinpoche, reciting Guru Rinpoche mantra is very useful at this time. Ngoài ra có một số cái loại bệnh mà Ngài Liên Sen cũng có nói là cũng khuyên chúng sinh đời này nên cầu nguyện với Ngài trong cái thời đại này, bởi vì Ngài cũng có tiên tri trong tương lai, tức là trong cái thời này con người ta gặp rất nhiều cái chướng ngại, ngoại chướng, nội chướng, vân vân. Thì ngay cả những người mà làm Phật sự cũng gặp rất là nhiều cái chướng ngại. Thì vậy đó là cầu nguyện với Ngài Thầy Sen sẽ được cái sự hộ trì của Ngài. Thì Ngài nói là trong tương lai, tức là trong cái thời này rất nhiều cái loại bệnh nó sinh ra, có những loại bệnh nghĩa là thuộc loại mà rất là khó trị, mà rất nhiều cái loại bệnh, nhưng mà hầu hết đó, Thầy nói đều liên quan đến trái tim đó. Cái tâm trí của mình và đồng thời liên quan trực tiếp trái tim, cái tim vật lý đó. Thì lý do là gì? Tức là thời nay đó con người ta vọng tưởng, lo lắng, buồn phiền nhiều, rồi hoang mang, sân hận, đố kỵ, đủ mọi thứ phiền não, nó làm ảnh hưởng trực tiếp đến trái tim, rồi từ đó nó sinh ra đủ mọi thứ bệnh. Thì bây giờ đó là mình có thể cầu nguyện với Ngài Liên Sen, tu tập những cái bộ pháp của Ngài Liên Sen, thì cũng có thể như là được trợ lực, giúp đỡ và thuyên giảm. Thì thế đấy là có nhiều người bị bệnh, ví dụ như ở bên Tây Tạng, Trung Hoa, vân vân, thì họ tin vào y học, họ bị bệnh này bệnh kia, họ đến những cái vị thầy thuốc, rồi họ của xứ Trung Hoa, Tây Tạng là họ nhờ chữa nhưng mà không thấy hết bệnh, rồi cuối cùng nghĩa là hết kế cũng phải tìm đến tu viện. Thì chính bản thân thầy đã giải quyết nhiều trường hợp, thì thầy cũng dạy cho họ tu tập cái bộ pháp của Ngài Liên Sen, Tôn sư Liên Sen, thì rất là nhiều trường hợp mà thấy bệnh thuyên giảm thấy rõ. Thì như vậy Ngài Liên Sen đã khuyên chúng ta trong cái thời này lắm bệnh thân, bệnh tâm, bệnh vân vân, thì mình có thể tu tập một bộ pháp của Ngài Liên Sen, tu trì chú, quan tưởng, cầu nguyện vân vân, thì sẽ được cái sự hộ trì. I think we need to practice pretty regularly so that we are able to receive the benefit from that. But people often see Dharma practice as like a painkiller. When people get sick, this is not a correct way. Thì để nói là tu tập đó, nó phải tu thường xuyên thì chúng ta sẽ thấy cái lợi ích rõ ràng của pháp. Còn thông thường mọi người đều coi tu hành đó là giống như thuốc trị đau, khi nào đau mới xài tới, nên ra nó cũng không có đúng chuyện, nó không có hữu hiệu gì. Cái câu này cũng hỏi nhiều là khi chết thì nên thiêu hay nên chôn. What do we do with our body when we die? We should cremate it. What should we do with our body when we die, when we pass away? Should we burn it, cremate it, or we bury it? Or try to carry it with you. Tibetan tradition is kind of complicated somehow. Sometimes it's a very rich tradition.
if you have the condition, then it is a very good thing. And we have many ways of taking care of the body. But of course, oftentimes, the main thing is charnel ground. But here, cremation, that's the more common thing. I think it's fine. It's perfectly fine. But then, if there's some chances, some conditions, then when doing the cremation, if someone, some sanghas or gurus say some prayers, say some pujas, that will be even, better. But even you don't have that kind of condition, I think that is okay. So follow your tradition and the conditions wherever you are. That will be fine. Thì nói là nếu mà vậy thì ráng vác cái thân đi luôn. Nhưng mà thực sự thì cái câu này cũng hơi khó trả lời, bởi vì ngay chính người Tây Tạng họ cũng có nhiều cách giải quyết. Chẳng hạn như thông thường bên đó là nếu mà có người thì nói là tu đến một mức nào đó thì họ sẵn sàng, thì họ có thể cúng dường cái thân cho chim ăn, tức là sẽ cho chim ăn cũng được. Còn ở đây cái xứ này thì bây giờ cái phương tiện mà hỏa thiêu cái thân cũng tốt, mà nếu trong khi mà qua đời nó mà có được những vị thầy làm lễ hoặc là cầu nguyện cho thì càng tốt nữa. Còn thông thường thì thầy nói cứ theo cái truyền thống của mình, cái truyền thống và mình suy nghĩ cái nào thích hợp tốt đẹp nhất thì dùng. So this one is not a question but a request. Thưa ngài Rinpoche, tôi kính, cái này có cần đọc hết không, nó dài lắm, nó vắn tắt thôi. Tại là khái là còn học Hoa năm 2014, bây giờ nghe nói năm nay có dạy 5 ngày thì mới đầu nghĩ là Hoa chung với cái pháp hội Di Đà, nhưng mà nghĩ là sẽ được thực tập chung như vậy, nhưng mà họ dự thơ nói không, có Hoa vân. Rồi thấy dự thơ thịnh Di Đà cho khóa 2015, và được biết là nhiều người chưa học Hoa 2014, nhưng mà nếu mà năm nay được học thì quá là sung sướng, làm cho thân tâm an lạc, và nghĩ là nếu được học thì sẽ tu tập tinh tấn để thực hành. Nhưng mà cái đại khái đó là muốn thỉnh thầy nghĩa là tiếp tục cái chương trình Hoa và Di Đà hàng năm, mỗi lần là 10 ngày. Thì xin ngài cho biết ý kiến. So Rinpoche, mainly this is a request that I'm very happy to come here to receive this teaching in 5 days. And at first I thought that this program will be combined together with the Powa program, but it's not so. So I request that you come back to do the Powa program and combine with the Dekwachen every year, 10-day program. Now we practice together just one more time. One thing, they promise to be very diligent if you say yes. I will ask Devachen. I will ask Amitabha. Thầy nói để xem nữa.
Ima hồn tự ni như ma nập di shorona trong mê di mong bố parona trong giờ tăng đơ phá bê yir sana nam bá ta bê yang khang deva shen agi chur mi kê ma tho ya ra sen sarvi yir ra la me sa chung nên gia ô pa mê pa na na ghi đô dê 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 pa vô la sư tô ya la cô lô sô chan chan sô nhi vi dê cha chi thê ya chi cha nhi nham ya mong dê dê sư cô nam sô sô ya cha chu ma trong đề la vi nam thang đơ sang chư sinh la cực dư thanh dơ tê cực dễ sang di chẳng nê đăng la dư dơ sang chư sang ba chơ chơ mô ca mô cha yo bê ca dê yang đơ sang chư sang ba thu chen thu Phổ Tô Chê Sang Bê Phật Ma Yo Yê Nhi Sang Yê Sang Ya Đà La Đà Sô Vô Sông Bồ Rì Cha Lâm Bồ Chê Nam Mê Nam Mê Nam Mê Yu Bê Phật Sang Chư Sang Bê Kê Long Chê Hoa Bồ Kinh Nhan Sê Tô Sang Nam Phê Chê Cô nam sơn sô dương thế thế mê mô cụ cha la nhẹ hương thế mê dư đà kê cô sơn cụ bê chẳng xa lô chư cô nam hoa tha yê rì đà cha yê ô dê mê trơ chân rê dê nam trơ chân rê dư hoang dê hoa dạ Namo se tu Roma te Roma Shiva Kajaji Tuye o se tu Bamado Yantu o jen Shiva Kajaji Churku o pa me la cham sa lo Sanje shenji nyen sen Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Lá con của Cúc đó. Chị Thơ dạy nghĩa là con của Cúc. Cái gì nữa? Cái gì nữa tôi luôn nhưng mà trai cho tôi cũng bao nhiêu? Wow. Ngày hôm qua có cái bác đó là 100 tuổi nhớ không? Ngày hôm qua có bác là cô nào dẫn lên bạn gái 100 tuổi. Cái là hát hát lửa hả? Nó tự nhiên hát lửa vậy. Sao nó không đốt bây giờ đó? Cô phải để ngang và nó mới cháy.
Nó bị thơ nè. Nó lấy bị thư không? Bị thơ nè. Ba. Nè bị thơ nè. Lên trên Đừng không đây có đây. Đừng không đi. Cái máy của Peter đã ha, cái máy cái camera ổng. Ai anh? Cao su của em trai. Lát em rồi em dừa. Cái ở cao đó để gì vô cái ở cao. Chú ngồi chụp em tấm hình.
Chị chụp lúc này em đang đứng lên đó nha chị. Chị chụp lại vui lắm.
Cho ta trên ta cái này không con nhà em nha. Cái này thiệt à? Cho em mượn cái ta đi, cái ta cắt giúp. Giờ chị đi hả? Một lát nữa. Có cần cái ta chưa? Cùng trong nó cần có bao không? Em nhớ mà, em nhớ bữa nay mở lại để đây đừng mất. Em nhớ bữa nay mở lại. Bữa nay quá Liên tục luôn. Mọi người được 2 phút thôi, nói lâu quá. Đúng. Hả? Đó. Anh cái điện thoại đi, chụp này phải hiên thôi, anh điện bận quá. Chụp.
Hình quá đẹp chị. Om Benza Sato Samaya Mata Malaya Benza Sato Vinapa Vijaya Vinapa Sukhayo Vinapa Sukhayo Vinapa Raso Vinapa Sava Sutta Vinaya Jasaya Karma Sudame Dutante Angaro Purnama Gavan Sarvadana Gata Manzurmame Manza Manza Mawana Samaya Sando. So we will do this one more time. What we did earlier. This is the main practice part. So we will do this one more time. So that makes 3 times for this day. Mình sẽ cùng tụng chung theo lần nữa từ đầu cái phần chính. Imawodane nyamana jishorona rame jikde mambu bharona chungza tanda bhabe yasana nambada be yankam devache Dake juva mega mamboya ramsina savi yalana mesa tena jumda java upame pamarange doja dhyama Kola sudha yama kordo so chanda so nye veche jache jache shanye nyam jamu se
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Chitta Tambo
chi không cho chú là chú kỳ hoa thế nam quân la yu nam cho chi chi thế nam tam tham chế na tu sa nhiệt thế chính ngô ma lô ma thế ta nam la chú chi cô lô ni cha chen như tu cô hoa đa vi ok tu chi thế don thế ma số sa chi trong se thân chi kế ra chi nhang đa va se cơ thế ta la nhang mi đa tu ma số va ti so ta chi tu so kế va na đô va sen che cơn chi tôn tượng nam mê chan chư như tổ ni quang sương cô hoa châu ni tu chư shi ê kê hoa ta la nhân ni chế lư tu ni chư hoa chư chế chư này lễ lan so chê mê lu thọ đề hoa chư chê mê a di đà ca Đức Thế Hoa Mê Chương Tam Chô Chô Sang Bế Tôn Cơ Chô Đê Yu Chê Chô Thành Đá Đô La Thanh Thô Cha Chê Chô Mê Lu Thâm Tham Ba Chô Bơ Chô Tô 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 La Chê Thô Cơ Nê Nê Chê Thô Chô Ma Thô Sang ye wo ba me ke la ke lương ko chi ko vân tơ quan sơn cho ba ko thiên ko yên gai no wa chi chư về đông ne ba ko sang chư sang ba che ye dương thơ thông ye nam ca cho ne wa chen lương ro wa nam na liên ba cô khen song tu ma chu la mê kê chê mi tha chư đê la trong sen chê hoa sô thọ ma mê nê cơ chê hoa cô hoa chê na yu mê thế la chu hoa chê hoa sô mê nê mơ rơ chê chô cha chê la na chê trong mê nhô tu ngà chê ma va chê mơ ta lai đê chê tư tu ta vi bê sen chê tu nô pa cô sa mê pa cô chê tu chê nô tuần rô mê ta chê ma mê la chê cha chê cô sa mê pa cô cha cha yu ri khan chê na mê la yu ye khan chê ta em la ma chê kê ma cô ta mê không quê chan chô nê chê chê song nê thá hoa chê lê hoa chê chê chung cảm sơ chê thê mê pa chô pa sô cha chê chê hoa cân chê nê cha cô như nê thá hoa chê ngân chê chô chê nam ca la Điệp thèn khăn mơ trang nê ba kê chê chê la tô chê nê kê hoa chên đơ chên ba chô kê hơ san chê hô ba mê ngọt sơn chư bê cha thô mê ba tham chê na ba chô kê mê yu yi chô chơ hoa mê tô mê mê nhung bồ la chư tê chê hoa lên ba chô kê chê chê la lu chô nê
Lo
Hãy subscribe
dòng ji tam cho dương ba cho nhân an đề nê đề yi tam ba nê ca va tung chư tu tam she va cha bun cha sun nê đề che cho dương gu đề niệm thâu nan nan tu ngâm nê phô đề nê tu chen tu đề sang ji nê đề ye sao ba ra tu tam ba nê yun đen đô ru sa kê cha vô chư cô chế tam ba chan lê dư tam nhang sa chế thế yu sa ro sa Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ long syllable, 100 syllable. Banza sadhu samaya mana palaya naza sadhu dinava dilada me bawa sadhu haya me bawa narado me bawa sarva sadhu me drayanza sarva karma zanza me zidan shayankara ha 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 ho bhagavan sarva tathagatam bhadra me manza bhadra bawa ma samaya sadhu Banzar sadhu hum, banzar sadhu hum, banzar sadhu hum, mong banzar gara pama sadhu hum, mong banzar gara pama sadhu hum, mong banzar gara pama sadhu hum. So I will chant the prayer, yeah? Giờ thầy sẽ chủ lễ chúc thầy sẽ tụng chúc. Hồ chế chế nâu chàng thang bên ma kế sa đông bồ la yam chan dục hương rương nhi bên ma dông nê chế sa trá ngũ
đơ quan rô mang bố cơ chế chế in sơ đọc rơ sơ chân chế đọc sơ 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 sô ngơ rơ kèm ma sân đơ Nai shi jin kor lo tham chen khai chen de sa pa je ban zhe sa pa ra na kang je to ta wa san je gan da zang do je san wa do je de ren sha ho chen bo ro wa ju bin go da la de gong ye gi shan ji a do ni ma ji ye ni nam da ja chen mo lo ro ga ri gan da li ma re zong zhe jian na nian zhe ga dao jian qiu ya yim jie long de ban zhe san yi da gu du jie dang zhe jiang ge song du dang san ma yan beng li tam li niang gang zi lin ge re ge rab de nong xiang ju bin do lo san do nian ba qian de jin yi tong de li li jie nian zhe du jin guan zhe yi该下巴让我一日都是的千年前就少些，红都比较多一年都节气，每次没讲讲就讲话这，跟头上坡也做的比弄，等着没把就要弄的，我们本子啥都什么呀，弄的巴拉呀，把这啥都得弄吧，得加这这。是多还有没把握，是不还有没把握，那让多没把握，才外生的没干呀，这才外干嘛是在没，这咱这样个人，哈哈哈，我感觉我能才外在，同志们民们咱们这嘛嘛什么呀，啥都我们这啥都什么呀，满了巴拉呀。这啥都得弄吧，地下这都没把握，是都还有没把握，是不？安那绕都没把握，啥是能明白？这是我干嘛是这面？这当心两个人红，哈哈，我半个红，是我的这个大半子嘛。这把我嘛什么呀？三多，跟着三多什么呀？满了巴拉呀，满这啥都听懂吧？地下这都没把握，是多还有没把握，是多还有没把握，那都才华是能明白，这才华干嘛是咱们这大千个人红哈哈，我半个晚上的大个大个这么没么这么这把握嘛什么呀？啥多我们这啥都什么呀？满了巴拉呀，没这啥都。地下这都没把握，是多还有没把握，是不还有没把握，那都没把握。啥个是没没这样，这啥个干嘛是咱们是当这样个，哈哈哈！我半个晚啥个大堂个大门子门面门子门子把我嘛什么呀啥多啊，我们本子啥多什么呀，满了巴拉呀，本子啥多的那把地下这个。是多还有没把握，是不还有没把握，那让多没把握，啥是那没转，这啥干嘛是咱们自当像个人，哈哈哈，我半个晚上的那个大门子嘛，盘子嘛什么呀，山多我们盘子山多什么呀，满了巴拉呀。这上多的弄吧，地下这都没把握，是多还有没把握，是不还有没把握，才华真的没这呀，这才华干嘛是咱们自当像个人红，哈哈哈，我半个红，才华的太个大什么呀，三多。能听他等待身前那么不人的告诉我这里旁旁住住身前马路把相去多美萨热亲不就让么样看我们红出去都要一些多月间出去走到人生浪啊当
Ma
go down be chechok lag you dang je bana te tabi ilam na shiksin sinam chiki gamu sitala be lo me shigle segi eko jo ki Yagi jitsi bome limbo lini ba ya sonam jasoi itenje la ya di de le me tombe doje bu endo na te la ma jumpe etera la be Mindra dite dongwe gatengi na aingi nyam gai lurulenbe ekiche shikido Jim Pogyo maybe Shukdragi Uni La Dang La Mishari Imagom Kangjajong Madan Kanjaning Day It's a gate Janu Chago Jubi In a drop shikru Chago Jubi Nedrup Sikru Jalu Chago Jubi Nedrup Sikru
Hiền, còn có con em. Dạ. Dạ, dạ. Ngồi đây. Yeah. Anh ơi, Lan sẽ hát một bài bây giờ nè, giờ làm sao? Hỏi cho thôi coi. Ok. Lan biết ok. Ok. Yeah. Nhưng mà làm sao cái micro làm sao? Hát đây đi. Hát đây hả? Ok, cái đờn nữa. Có đây không? Cái đờn, giờ để này lên cao một xíu nữa. Để coi đây. Đây rồi. Được. Đây, cái này hay nhưng mà muốn cái này ngồi đó thôi, hay là đứng chưa cái này không mạnh lắm, muốn ngồi đó thì ngồi có hai muốn đấy cái này mạnh lắm, đứng lên nó hát nghe để mở lên cái phim. Dạo thử nó nghe rồi. Để thầy không nghe không, hát không nghe không? Ok. Hát đi. Chị có nghe không? Chị nghe thử. Chị nghe thử chứ. Giờ Lan đứng đây hay đứng đâu? Không, đứng đâu cũng được. Đứng xa mở lớn lên gì. Không ai nghe vậy. Ồ, cái này nó thu thẳng qua bên kia. Nhưng mà phải việc ra ngoài này nữa hả? Speaker nữa, speaker ok, khoan. Vậy là phải set up cái này. Nhưng mà giờ phải có cái microphone để mới set up cái này được. Đâu biết chị play live vậy đó. Vậy là về bữa nó coi nó chạy. Đã nói là bữa có microphone phải Cái này nó trước mới set up live vậy. có cái bảo không được có bắt vô thì có bắt vô theo cái luật đó. Có cái micro đó, cái sen đó. Cầm để chị hát không? để gì không mất quá bữa. Rinpoche, my Vasha brother and sisters, I will sing for you a song. This song Em ở rồi có rồi em vậy không biết of endless years for people of Tibet. This poem wrote by Chile Nanja of Powell.
wrote this in the summer of 1999. The reason why I make this song, I compose this song, because Bhaktatutu Rinpoche, one day he gave me this poem, and then he tell me to wrote this song and in Vietnamese melody. And then now I will read this song in English for English person sister. And then after I will sing this song in Vietnamese. Thank you. Tibet, sad afternoon. Sad afternoon, settle on Tibet. The land of Buddha is set on misery. People have no more freedom on religious practice. Brutal tyrannical such as barbarians. And sorry for my English. Afternoon falling cold on the land of snow. The land of Buddha is invaded by hatred feelings. Hey people, tell me, is this hell in this world? Blood and tears falling to fill up suffering. Mother Avalokiteshvara, please bestow on us your compassion. And Venerable Manjari, please repel the aggression, so as to bring back the bright future and bring back the smile to innocent children. Oh, Venerable Tara, please protect us all. And Amitabha Buddha, with 1,000 years of generosity, please let the singing voice to sound with melody and lullaby in harmony, and let be a peaceful sun of Dharma golden light. That afternoon settle on the land of Tibet. Today, tomorrow, and so on, moon waning and waxing. I have a dream about a song of freedom. This English translation by Liên. Đó là bài nha. Phật giờ đây đã đi qua đây, người dân không còn tự do tôn giáo, mạnh hung thần thật là dã man. Buổi chiều lạnh lùng về chiến đầy những hận thù. Người ơi đâu là trần gian địa ngục, máu lệ tuôn trào chôn giấu niềm đau. Xin mẹ Quan Âm mở lượng từ bi, xin đức văn thù đầy lối xâm lược, cho giấc mơ của ngày mai tươi sáng, cho em bé thơ tìm lại nụ cười. Xin mẹ Sara bảo vệ chúng con,
cho ánh sao vàng một trời bình yên. Tiếng chàng hát hay tiếng khóc một trời. Hôm nay trăng tròn rồi mai trăng khuyết. Có tôi ước mơ khúc hát từ gió. Xin mẹ Quan Âm mở đường từ bi. Xin Đức Văn Thù đầy núi xâm lược. Cho giấc mơ còn ngày mai tươi sáng. Cho em bé thơ tìm lại nụ cười. Xin mẹ Zara bảo vệ chúng con. Đức A-di-đà nắng nắng bờ đường. Xin cho tất cả điều vui mau. Có gì hơn rồi. Thôi được. Cho ánh sao vàng một trời bình yên. Gạo là tốt nhất á. Gạo là ở trên dùng gạo làm thép á. Bỏ bánh qua đây. Tiếng chàng hát hay tiếng khóc một trời. Hôm nay trăng tròn rồi mai trăng khuyết. Có tôi ước mơ khúc hát từ gió. Thank you very much. Anh gì đó ơi, trong cái bịch giấy nó có con dao. Để cho xin cái đĩa dân thầy. Xong ra Chị ơi tôi Lân thầy. chị Thế nào cũng được dân thầy. Có cái đĩa dân thầy không? tính gì thôi. hết đĩa thôi. Không có đĩa chị. Đây chị nhận lấy. Không cần phải bật tỏi tiếp ta. Gì mà tỏi tiếp ta. Thank you. Here. Yeah, one second. Like a remainder of the tray. Thuốc nam remainder tray. Chị đến đọc chứ chị sao? Hả? Chị đọc. Không biết, để hỏi chị thôi. Chị thấy có muốn cảm ơn bây giờ chưa? Ok, đưa em tiếp đọc ở đây. Anh microphone.
con. Cái gì con? Ồ, có một cái một cái này. You know how to cook? Just has to be one thing. Doesn't You put the rice with the rice, Whatever you want to do. water over the rice one. The water over the rice about half inch. Respectfully Rinpoche, on behalf of the... Please keep quiet, please. Everybody please keep quiet. Respectfully Rinpoche, on behalf of the entire Sangha gathering here in the past 5 precious days, receiving your blessing, your precious words of teaching, and your guidance, taking us to the path to the Wachan. We are deeply, deeply appreciated, and we would like to thank you, Rinpoche, for your immeasurable compassion and loving kindness for us and all beings. And we would like to request you to remain firm in this world and continue to churn Dharma will. And please come back here every year, again, and again. Rinpoche, all of us have our prayer and our aspiration to pray for your good health, longevity. All your Dharma activities, worldly activities will be accomplished swiftly, and your Dharma activity will be ever flourishing. And I know this is a very worldly wishes, but we wish for your prosperity. Because with that, you would be using that to take care of all the people, the nuns, the monks, the nuns, and the people in Tibet, which we love so deeply. Rinpoche, we also want to wish that Amala would recover quickly. And with your permission, we also want to thank the two translators, Peter Allen and Dat Nun. Thank you for conveying the message that Rinpoche is teaching to all of us. We also wish you, both of you, all the success on your worldly and Dharma path. Please continue to serve Rinpoche and serving us too. We are sentient beings. Yes. I will stop right here translating the Vietnamese and I will continue. Kính thưa thầy chân quý, con xin đại diện tất cả các đạo tràng ở đây. Trong 5 ngày vừa qua, chúng con được nhận sự gia trì của thầy và thầy dạy chúng con, thầy dẫn dắt chúng con trên con đường đi lên cõi cực lạc của Phật A Di Đà. Chúng con thật là cảm động và chúng con xin cảm ơn thầy cho lòng từ bi và tình thương vô vàn vô lượng của ngài đã dẫn dắt chúng con và tất cả chúng sanh. Và chúng con xin yêu cầu ngài chủ thế thật dài lâu mãi mãi, và xin yêu cầu ngài chuyển pháp luân, và xin yêu cầu ngài trở lại cái chốn này hàng năm, trở lại hoài. Và chúng con với lời nguyện cầu của chúng con và ước nguyện của chúng con cầu nguyện cho sức khỏe của ngài mà mãi mãi khỏe mạnh, và cầu cho ngài sống lâu, và cầu nguyện cho tất cả những công việc, những hoàng pháp hoàng dương của ngài, ngay cả những công việc trong cuộc đời này, xin cho ngài luôn luôn thành tựu nhanh chóng, và công việc hoàng dương xiển pháp của ngài mãi mãi thành công. Và đây là những cái câu lời nguyện cầu, tuy nó hơi đầy một chút, nhưng cầu cho ngài có thiệt nhiều tiền để ngài lo cho thư viện, và ngài lo cho tất cả tăng ni và tất cả chúng sanh. Và cũng xin phép ngài để xin cảm ơn hai vị thông dịch viên là anh
ông Peter Allen và anh Đạt Vương đã mang những lời vàng của Thầy, những ý nghĩa cao quý của Phật Pháp mang đến cho chúng ta. Chúng ta xin chúc cả hai anh này được thành công mãi mãi trên đường đạo và đường đời. Và xin các anh hãy tiếp tục phụng sự Thầy và phụng sự chúng ta nữa, vì mình cũng là chúng sinh mà, đúng không? And now we are on behalf of the Sangha again. We would like to send our warmest thanks to the family of the host, cô Thơ, chú Thành. Yeah. This family has been the very loyal, devoted students of Rinpoche's lineage, have been serving the lineage since Lama-san until now and continuously. With their pure motivation and generosity, they have extended their heart, their home to all of us to welcome Rinpoche and giving us all the chances to be close to our Guru. On behalf of the Sangha, we would like to wish you, cô Thơ, and Chú Thành, we wish you good health and lots of money. Wow. So we can continue hosting Rinpoche. Yes. But only Thơ cannot do anything without the help of all of you. In the past 5 days, I see everybody running around helping Thơ. So thank you so much. And every step of the way, everyone in here has been helping her in the past few months, not only in the past week. So this Amitabha retreat cannot be successfully without your help. So I would like to thank all of you have coming here. On behalf of Thơ, I want to thank people coming from Washington, from Houston, from all over California, from Santa Ana, and I would like to mention the few names besides that Thơ and the whole Sangha want to thank. We want to thank Mr. Hien and Stella Hearn, who's been helping us with the webcast, so the entire world Rinpoche students can listen and learning the Amitabha teaching. Thank you. We'd like to thank anh Phạm Tân Định for taking care of the teaching places, opening the place and closing the place, and cleaning the place. Thank you. And there are so many beautiful, warm-hearted people helping us with all the flowers, arrangement of the shrine, the places, and taking care of the place every day, including trash, taking care of food and everything. Those are the names I mentioned here. Only a few, but we have many that I did not want to mention. So we first want to thank you, the couple anh Tín, chị Thịnh, chị Yến Hương. Those three people always cook for Rinpoche every day, 3 times a day. And Big Thủy, Orange County, not this week. Phúc Lan, Annie Cook. I'm in San Diego. We're from Washington. Chị Mai, Big Bảng, Big Phượng, Hiền, anh Quân, San Diego, the cameraman. And from San Jose, we have Ian and Kim, and many, many others that even we don't mention here, but you know who you are, because you didn't want your name to be mentioned. And a very special thanks to the 2 new students of Rinpoche, who just took refuge with Rinpoche and received the Lung from Rinpoche. Without these 2 young men, we'll be in big trouble. Thank you, anh Quang, anh Thành.
So we all here, it's just one family under the guidance of our father or mother. So we are our guru. So we all dedicate merit to all sentient beings, including us, to be reborn in Devachan. Thank you. Thank you. You want more money now, so you go to Devachan later. No, we will have a lot of money. We will. We wish you all good health, longevity, and lots of money. Còn ma này cũng đòi xài tiền nữa. Ma nữ mình phải ra tiền nhiều. Ma này toàn mẹ không. Okay, so we are finished nicely. It is good. And for 5 days, for you, maybe it's like a month. I really sometimes think that way. The reason to say this is, the first thing is you are very busy. And your minds are very busy. And you want to be very busy. Because you get bored. Without being in the society, you get bored very easily. So, that's one reason. And the second thing is to put effort in practicing Dharma is even harder. For many people, it is not really interesting. So, you established your enthusiasm for these 5 days to practice Dharma seriously, which is very special. So, I'm pretty thankful for your participation and your good behavior. Riva? Okay. Thì thầy thấy là cái pháp hội kết thúc rất là tốt đẹp, bởi vì trải qua 5 ngày dài như cả tháng. Bởi vì đối với một số người thì thấy là tất cả hầu như mọi người ai cũng bận rộn công việc làm ăn, bận rộn trong tâm trí, vân vân, bận rộn ngoài xã hội, mà chịu khó bỏ công sức ra đây đi đủ 5 ngày trời, thật là một cái cố gắng vô cùng phi thường. Nên thành ra thầy rất là cảm động vì trong 5 ngày qua, nhất là những cái cư xử của mọi người cũng thầy thấy rất tốt đẹp, thì thầy rất cảm động. Cảm ơn mọi người đã tham dự. The nature of diligence is same as interest in the Dharma, interest in Dharma activities. So a lot of people, when they come to Dharma, to practice Dharma, to listen to Dharma, to pay concentration, then they get sleepy very easily. It's nature. So, for many people, as I said earlier, it's difficult to be in this kind of activity or program and to sit and to focus on something and to not moving too much around, sitting nicely with your mindfulness is not something easy to do. But I think you tried very nicely, so which is very good.
And of course, I have been here many times, and you also, many of you, we known each other many years, maybe. So I think, but also you also have other chances to receive teachings from other lamas, teachers. So I think your knowledge of Dharma is okay. But probably deeper understanding and deeper renunciation and more diligence are probably not enough yet. Because of that reason, I think you still sometimes get angry very easily. Sometimes you get upset very easily. That is a proof. That is maybe bad sign for you to be a bad Dharma practitioner. So therefore, we want to be good Dharma practitioners, and what makes Dharma good Dharma practitioners is also these conditions that I mentioned in the past 5 days. So please remember those and try to keep those in your mind and to use that in your daily life with your practice, with your daily life, which is very important. Thì một cái bản chất của cái sự tinh tấn là gì? Một cái tính chất tinh tấn là rất là hăng hái học pháp. Thì hăng hái học pháp thì là thầy thấy là một microphone. Hello. Thì mọi người cũng đến đây cố gắng là học pháp, chẳng hạn như đến đây mà ngồi im lặng. Possession. Tôi nói lớn lên nghe. Đó, thì thầy thấy là mọi người đến đây cố gắng trong 5 ngày bình thường đó là bận rộn với đời sống ở ngoài đời, mà đến đây ngồi im lặng 5 ngày thiền định, không suy nghĩ quán tưởng thì nọ là một cái điều không phải là dễ. Thành ra thầy thấy có nhiều người rất là cố gắng ráng tinh tấn, thành ra đôi khi căng quá cũng thấy buồn ngủ. Nhưng mà đại khái đó là quý vị đến đây là thầy thấy là cũng có cái tâm cầu pháp và cũng đã từng có cơ hội đi học với nhiều thầy rồi, thành ra nói về cái sự hiểu biết giáo lý hay là Phật pháp đó, nói chung là cũng có cái sự hiểu biết. Nhưng mà nói về một số mặt thì thầy thấy là đó là lý thuyết, còn cái công phu tu hành đó, nỗ lực tu hành thì thầy thấy cũng chưa đủ. Thứ hai đó là về cái sự tinh tấn hàng ngày cũng chưa đủ, vân vân. Thì và cái sự xả bỏ, cái tâm xả bỏ đó, không bám chấp, bớt bám chấp đó, cũng chưa có đủ. Thành ra dễ nổi giận, có khi đụng chuyện cũng hay bực bội thế này thế nọ, vân vân. Và nếu mà theo những cái điều mà thầy nói theo 5 ngày vừa qua đó, thì đó là cái dấu hiệu đó là của người tu mà dễ bực bội với thầy nọ thì cũng chưa phải là dấu hiệu tốt. Thì như vậy đó là mình nếu mà muốn làm người tu mà tốt hay là tu giỏi vân vân đó, thì chúng ta phải cố gắng khắc phục những cái điều đó. Và muốn khắc phục những cái điều đó thì trong 5 ngày qua thầy cũng đã trình bày cũng khá chi tiết rồi. Nên bây giờ thầy mong là quý vị về nhà áp dụng những cái điều học và để cho nó thấm vào thì, và để chuyển hóa những cái điều mà chúng ta vừa nghe thầy nói.
Thì đó là cái điều rất quan trọng, tức là học nghe về áp dụng cho nó có cái sự thay đổi. Dharma brothers and sisters, do not fight. Do not argue. Really, it's always absent or not enough to respect each other. What makes the Buddha happy is to see the Sangha is very friendly each other. What makes the Buddha unhappy is you say bad things behind each other. It's true. So, and also it has a very bad karma. Really very bad karma. So be careful with that. And I think that's good enough for this time. And to hold this program, as they said earlier, many people worked and hoped for this program, and especially Mr. Tan and Third. They tried very hard and spent a lot of expenses and spent a lot of energy, time to make this program happen. And I think it gave many people a good opportunity to listen to the Dharma and to study about Sukhavati and to study about these four major causes to reborn in Devachen, which is, I think, very important. If you wish to go to Devachen, then if you do not know how to get there, it's a problem. And it's also maybe it's a side thing, because your mind is wanting this and then you are not able to do that, which is suffering. So to solve that problem, this program, I think, gave you very good support. So you also should appreciate this organizer, host, and the people who be there for this program have done a lot of work, and also me too. And I'm very thankful. Thank you very much. And then the translators also, they have to pay a lot of attention when I am speaking, and they have to drink a lot of coffee and Coke because for their concentration. So it's a double work for them to listen, pay attention, and drink. So I appreciate it, really. And most times I only understand English, but the translation is good. And sometimes missing some, but I think it's okay. I usually say that again, sort of refill that part, the next section, when I notice something that absent. So if you listen to the recording again, that maybe is good for you to learn more, and to I think if you listen more to the teachings, and then you learn more. Each time, I think the more we listen to the Dharma, I think the more we learn or deeper understand it. So it is something important, and
keep that in your mind all the time. The main thing is always lack of mindfulness and understanding, and we always, because of that, you always make mistakes, and that also brings us down all the time. So not much improvement, but always like in this level because of those absence. So therefore we do not want to go down, and of course we want to go upper and upper and upper and to the Ajahn. The Ajahn is not very high as it says. It's a little higher than our world, so you try to be there, okay? Sorry, Marcella, so we have in chapter 5 that learning to handle learning. What are you saying? Don't understand. She wants a 10-day program. Một cái điều mà thầy khuyên rất là tha thiết là đạo hữu đối với nhau đó, thứ nhất là đừng có gây gỗ, đừng có tranh cãi, phải tôn trọng lẫn nhau. Thì Đức Phật đó là nếu mà thấy được một cái tăng đoàn hòa hợp thì Đức Phật rất hoan hỷ. Ngược lại, nếu mà thấy tăng đoàn lộn xộn, nói xấu, bôi bác nhau thì Đức Phật không có hoan hỷ. Phải như vậy chúng ta cố gắng giữ cho cái tăng đoàn được hòa hợp, và đồng thời đó là thì như vậy đó là để chúng ta cố gắng khắc phục cái đó. Và thầy thấy là cái pháp hội này được tổ chức thành công như thế này đó, thì rõ ràng là cần cái sự hợp tác và công sức của nhiều người. Và đặc biệt đây đó thì thầy thấy là anh Thành và chị Thơ là người bỏ công sức rất là nhiều, kể cả vấn đề tài chính, chi phí, đủ mọi chuyện, mới tổ chức được cái pháp hội như thế này để cho mọi người có được cơ hội đến đây nghe pháp, học pháp, vãng sinh tịnh độ cực lạc. Thì nhờ cái pháp hội này mà mọi người mới hiểu được là muốn vãng sinh tịnh độ cực lạc đó thì phải cần hội đủ 4 cái nhân duyên thì mới có thể vãng sinh được. Thành ra có nhiều người nói là mình muốn vãng sinh tịnh độ cực lạc nhưng mà không biết 4 cái nhân duyên, tức là đại khái là muốn làm cái gì mà không biết cách làm nữa thì cũng có vấn đề, tức là sẽ không thực hiện được cái điều mình muốn. Thì như vậy đó là qua cái kỳ pháp này, nhờ ban tổ chức, những người chính và một số người hợp tác để cho có được pháp hội thành công, thì mọi người mới biết cách mà để lên đường đến tịnh độ cực lạc. Thì như vậy thầy thấy là mọi người nên cảm ơn ban tổ chức hay là những người đã bỏ công sức ra tổ chức cho mọi người đến đây có cơ hội tu học. Còn ngoài ra có 2 cái anh thông dịch viên này đó là dịch cũng rất là mệt, bởi vì phải chú tâm vào cái lời pháp, lời giảng, thành ra tốn rất là nhiều cà phê với cốc. Vừa dịch vừa uống thì mới đủ sức mà ấy. Thầy thì biết tiếng Anh, thành ra thầy thấy có những khi nào mà thiếu sót chút, nói chung là dịch rất đầy đủ, nhưng mà đôi khi thiếu chút thì thầy nghe thì tôi nghe được thầy sẽ chỉnh lại cái phần sau. Như vậy là nói chung là không có gì trục trặc. Còn nếu mà nói về học về đó thì thầy nói là mỗi lần học pháp đó, thì chúng ta lại hiểu thêm, biết những cái gì mình thiếu sót và hiểu sâu thêm. Thành ra muốn như vậy đó thì thầy nói là về nhà chúng ta nên nghe lại những băng này, ôn lại để biết là khi mình nghe mình học mình đã bị thiếu cái gì, rồi khi mà mình nghe như vậy mình sẽ hiểu thêm, hiểu sâu thêm, rồi phải ôn tập coi mình thiếu sót cái gì. Bởi vì nếu mà mình không biết, không ôn tập, nhiều khi mình thiếu sót mình biết rồi tu, nhiều khi nó lạc quạng, nó chậm, rồi nhiều khi nó đi xuống dưới, nó không tiến mà nó còn lùi. Thành ra thì nói là cố gắng ôn tập, nghe lại, ôn lại, rồi biết mình thiếu sót gì, điều chỉnh, sửa chữa, thì tu đó là nó phải càng lúc nó phải càng tăng tiến lên. Chứ còn không mà tu chậm thì nó đi xuống ngay. Như vậy cố gắng tu và chúc mọi người thành công và gặp nhau trên tịnh độ cực lạc. Translation work is very, very important. Very important for Dharma. The history of Dharma, history of Buddhism in Tibet, China, Vietnam, everywhere. Without translations,
it's impossible to learn and to read and to practice. So translators are very important people, and translation is a very important work. And it's a very beautiful work, very beneficial work. So I wish the translators always work harder, and sometimes they have to be more prepared for themselves so that they can do something better for the people. So I always really, inside my mind, always appreciate these translators. We had very great translators in the history of Tibet. Berotana, and we had 5 very great translators in the early time in Tibet, during Chosung Dizan's time, around that time. And translators are getting a little sort of narrower wisdom after that. But still, they are very, very, very good, very important. So therefore, we appreciate in our mind their work very much. And it is not easy at all. If you don't believe, you can try. So, you also appreciate these translators and translation work. That is very important. And then everyone who came from other states, other places, and spend a lot of money and time to come here, you earned some merit, and you should appreciate for your activity or your action, your good action that you have done this time. And I also say thank you very much to be here and to study Dharma. It's basically for your benefit, not others too much, even though we say all sentient beings. So it's something good for yourself, and you should understand that. And thank you very much, and I will see you in Devache. Cái công việc dịch pháp đó rất là quan trọng. Vì trong lịch sử Phật giáo Tây Tạng, Phật giáo Trung Hoa, Phật giáo Việt Nam vân vân đó, nếu mà không có người dịch thì dĩ nhiên là người Phật tử không thể học và không thể tu được. Thành ra cái vai trò của những vị dịch giả nó rất là quan trọng, và cái công việc rất là khó khăn, chứ không mà cái công việc này cái giống như là làm cái công việc không dịch đó là một điều thầy thấy là rất là đẹp, rất là tốt đẹp. Thành ra cái người thông dịch viên đó mà muốn thành công trong công việc mình đó là cũng phải học tu, cũng phải học, phải chuẩn bị mới có thể mà làm được chọn công việc mình, chứ không thì sẽ không có thành công. Thì bên Tây Tạng đó ngày xưa có nhiều vị dịch giả nổi tiếng, chẳng hạn cái thời đầu tiên đó, ví dụ như dịch giả Vajrayana. Rồi sau đó gần cái khoảng thời gian trong cái khoảng thời gian mà vua Sông Đê Sên thì có 5 vị dịch giả rất là lỗi lạc, rất là trí tuệ. Thì thầy thấy là sau đó trong lịch sử đó, càng ngày những cái vị mà dịch giả có trí tuệ đó càng lúc càng hiếm, chứ không phải là dễ kiếm, tức là càng ít đi. Thành ra cái công việc dịch pháp đó là công việc rất là khó khăn. Quý vị mà không tin cứ thử xem mà biết. Thì thành ra thầy luôn luôn là rất là cảm động, hay là rất là cảm ơn những vị thông dịch thì vị dịch giả đã giúp dịch pháp cho mọi người có thể học pháp được. Và ở đây đó thầy thấy là trong đại chúng cũng có nhiều vị từ xa đến, tức là tiểu bang khác hoặc là bay đến đây để học pháp.
Thành ra thầy thấy là thầy rất cảm động, và ngay chính quý vị đó cũng thầy nói là cũng nên nghĩa là phấn chấn tinh thần, tự nghĩa là cố gắng lần sau tiếp tục, tức là trong cái việc học pháp. Rồi đồng thời đó là thì đấy là như vậy đó. Tuy là đến đây đó trong những lời tụng thì mình nói là vì tất cả chúng sinh, lợi ích cho tất cả chúng sinh, nhưng mà thật sự cái việc học pháp này đó nó lợi đầu tiên là hết cho chính cái bản thân mình, và cái người mình nhận được cái lợi ích nhiều nhất chính là bản thân mình, chứ không ai hết. Tuy là mình cứ nói cho chúng sinh, thì thành ra thầy nói là đến đây học là tự mình đã lợi ích rất là nhiều. Thì như vậy về cố gắng áp dụng tu học, và thầy nói hẹn gặp lại trên trình độ Cực Lạc. And many of you, we are pretty familiar. We known each other for a quite time, and many of you have been to my homeland in Tibet and Golok. And we are doing many good things, positive things over there. Of course, when I come here, or Lama-san used to come, and then I also come around every year. And of course, people support and donate for the monastery, some of my projects. So, of course, the monks, the nuns, the people in the monastery know this. And every time when we have a bigger Dharma activity, ceremony, we always mention that these people who support the monastery we will receive result from doing this virtuous thing, like giving donations or supporting. We always think of the people here, and we always keep you in our prayers, and give you the merit of that activity. And also the donations that I have received here, nothing is lost and nothing is waste. Used on purpose, and used very carefully and very nicely. Of course, people give a lot, but we spend much more than what I take from this country in the monastery. So we are building different temples, teaching rooms and school, monks' rooms, and different things that are benefit people directly. Not very fancy temples or very many other very fancy things that not very useful or to just see, but things that benefit people directly. So through your support, you are also helping a lot of people who really need your support. So I just want to let you know that, and no more talk. Thank you. Thầy thấy là các đại hữu ở đây rất nhiều người đã quen biết nhau đã lâu, và cũng đã từng đến Tây Tạng, và nếu mà xa hơn nữa đó thì nhiều người đã từng đệ tử của Dharma Tăng, từng gặp gỡ Dharma Tăng và đến khi thầy đến tiếp nối công việc cũng đã quen biết gặp gỡ nhiều bạn ở đây đã lâu, và quý vị đây học được
thầy rất cảm động là luôn luôn giúp đỡ tu viện những công trình này nọ để phát triển Phật tử tu viện. Khi mà ở bên tu viện đó mà có những cái chương trình lễ lạc đó, thầy chủ trì thầy luôn nhắc đến những cái vị thí chủ hay những người mà đã giúp đỡ tu viện để những cái công trình với nó được thành công, vân. Và trong những cái lời nguyện hồi hướng thì thầy tu viện luôn luôn nhớ đến những thí chủ giúp đỡ tu viện. Nhờ vậy đó là tu viện mới có thể thực hiện được những công trình này nọ, chẳng hạn như xây cất những trường học, phòng học, rồi những cái nơi ăn ở cho tăng ni, vân, phòng ốc này nọ. Thì bên tu viện nó cũng không có phải nghĩa là muốn xây cất những cái phòng ốc hay công trình mà có vẻ huy hoàng tráng lệ hay là nó xa xỉ, mà thầy nói là cái số tiền hay những tài chính mà các đạo hữu để cúng dường tu viện dùng rất là đúng chỗ, không có hoang phí và không có bị thất thoát đâu hết. Như vậy đó là thầy rất là cảm ơn mọi người, bởi vì nếu mà không có những cái đóng góp đó thì bên nó cũng thiếu phương tiện. Thì tuy là cái số mọi người ở đây là cố gắng rất là nhiều và rất là rộng rãi trong vấn đề mà giúp đỡ tu viện cúng dường, nhưng mà thật sự thì khi mà nói đến Phật sự đó thì khó mà nói được đến như thế nào mới đủ. Cái nhu cầu của tu viện cũng rất là lớn so với những thí chủ đóng góp. Nên là bên tu viện đó thì cố gắng phát triển để cho Phật sự nên được rộng lớn. Thì thầy cũng cảm ơn mọi người, và thầy hiểu là khi mà cúng dường để tu viện có thể phát triển hay là Phật sự đó thì chính là những cái việc thiện lành mà hay là những việc công đức mà chúng ta thấy người Phật tử cũng nên thường hay làm. Thì như vậy thầy nói như vậy cũng tạm đủ rồi. Thì thôi không nói nữa.